Video này thì sẽ nói về các loại bản đồ ở trên cái tay cầm này. Thì đây là cái giao diện bản đồ, thì mọi người có thể vào cái lớp layer này. Thì đây chúng ta sẽ có là một là chế độ mặc định là chế độ standard này. Thì khi chúng ta phóng to lên thì chúng ta sẽ biết là ví dụ như là cái độ cao tại cái vị trí chúng ta đã quan tâm nó là bao nhiêu mét. Đây nó có cái đường nóng mức này. Đấy thì ví dụ như cứ xuống cứ lên thì là cộng thêm cứ 10 mét một, đúng không ạ? Cứ lên thì còn xuống thì sẽ là trừ bớt đi, đúng không ạ? Thì cứ cái xoáy nào đây, cứ xoáy tròn này, xoáy tròn này thì là đỉnh cao, đúng không ạ? Thế thì ví dụ như cái đường này là đường 50 thì cái này nó sẽ 60, 70, 80, 90, 100, đúng không ạ? Đấy thì cái đường này nó sẽ đường 100. Đấy thì cái cách tính của chúng ta là như vậy. Thế còn cả cái đường xuống phía dưới này 50, đúng không ạ? Sẽ 40, 30, 20, đúng không ạ? Đấy thì đấy là cái bản đồ này. Thế còn bản đồ vệ tinh thì là chúng ta vào đây, vào satellite này. Đấy thì đây nó sẽ chuyển sang cái chế độ nền là đây là chế độ nền vệ tinh Google, đúng không ạ? Thì cái này bắt buộc là chúng ta phải kết nối với mạng internet thì nó mới có ra được cái này. Còn nếu mà chúng ta muốn tải về trước ấy, thì cũng được. Ở đây ở trong này nó cho cái chế độ đây map setting này. Ví dụ đây bản đồ offline này. Đấy, ví dụ như bây giờ chúng ta muốn tải một cái vùng về ấy. Đấy thì chúng ta có thể để một cái vùng như thế này. Đây có thể di chuyển. Đó, sau đó ví dụ như là đây chẳng hạn, khu vực này. Tôi sẽ lấy khu vùng nhỏ thôi làm ví dụ. Đây tôi bấm vào đây thì đây nó sẽ tải cái khu vực này. Mọi người muốn tải to hơn thì có thể để to hơn. Đây có thể để to hơn kéo ra, nhưng mà như vậy thì cái dung lượng nó tải về là sẽ rất là lớn, thì cần phải lưu ý. Đó là mình kích tải về này, đặt tên vùng này, đó, sau đó đây nó sẽ tải về. Đó thì đấy là cái cách gọi là tải một cái vùng này về ở bất kỳ một cái nền, cái chế độ nào. Nó có thể là chế độ nền vệ tinh bản nền địa hình, hoặc là nó là cái nền vệ tinh. Đó thì bây giờ ta quay lại này, quay lại với cả cái nền này. Ví dụ như bây giờ chúng ta có một cái lớp bản đồ hiện trạng rừng mà chúng ta muốn đưa vào trong này ấy, thì chúng ta đã tạo sẵn lớp MBTI ở trên Global Mapper rồi. Thì bây giờ ta sẽ vào đây layer này, ta import cái đây, import này local file này, kích vào cái chữ import này. Đây ta có một cái file bản đồ MBTI ta để sẵn đây, đúng không ạ? Ta vào cái lớp bản đồ MBTI này, ta confirm, nó báo là imported successful là ok, đúng không ạ? Đây, sau đó bây giờ chúng ta sẽ quay lại này, quay lại vào đây thì cái con mắt này nó đang tắt, đúng không ạ? Bây giờ ta bật con mắt này lên, đấy thì là cái lớp bản đồ MBTI nó đã hiển thị trên này rồi. Đấy thì bây giờ chúng ta có thể xem cái lớp bản đồ mà chúng ta đã đưa vào ở trong này, đấy, để phục vụ cho một số công việc khác nhau, đúng không ạ? Đấy thì còn ví dụ như về sau có nhiều thì chúng ta nó sẽ có rất là nhiều các cái lớp khác ở đây, và chúng ta có thể bật này, tắt này, đấy, bật tắt này, hoặc là phóng đến này, đó là nó sẽ phóng đến cái khu vực bản đồ. Ta sẽ zoom nó lên là cái bản đồ nó sẽ hiện, đúng không ạ? Đấy thì đấy là về cái cách quản lý về cái giao diện bản đồ.